phiền ai đó ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt tự tình lúc không giờ. Tất cả hành động của con người bắt nguồn từ một hoặc nhiều lý do trong những lý do sau: tình cờ, bản tính, bắt ép, thói quen, lý trí, đam mê và dục vọng. Sao em muốn quà hổng xỉn vậy chị? Tại muốn coca hả? Tại rượu dởm. Rượu đâu mà rượu. Hoặc em đã trở thành một con bợm từ khi nào rồi? Không có chuyện gì mà mình cũng Chắc không có chuyện gì không? Không. Không có chuyện gì hết. Tao tin. Ê, em đã qua cái tuổi buồn vu vơ rồi. Bây giờ là em buồn có động cơ rồi em. Ok, xì ra lại lên. Em nghĩ là cái nhẫn này hơi chật. Tháo ra đưa đây tao bán. Hả? Kìa. Cái đó là nhẫn đính hôn á hả? Dạ. Ui trời ơi, chị tháo cả 100 lần, chị chọi khắp nhà luôn, bò 4 chân đi kiếm gần chết. Thế còn cái nhẫn cưới của chị? Tháo tôi giục tùm lum á. Lần điên tao ra giục. Chị là cô chủ có biết quý tình bạn, cô vợ có biết quý tình yêu. Em đang lộn ruột lên đây nè. Em đọc cái lá thư của bạn này xong á, em nghi ngờ mối quan hệ của em quá. Có khi nào cái chuyện tình yêu xa của em 1 năm 6 tháng chưa về này đã đính hôn nhưng cuối cùng có kết cục y chang như vậy không? Em đọc cái lá thư này lên á, chị sẽ đừng bao giờ nói rằng đây là em tự viết nha. Đây không phải là em tự viết mà là một bạn viết nha. Ok. Viết từ năm ngoái luôn ý. Mà bây giờ em đọc lại em có cảm giác giống như một cái tín hiệu ở trên trời rơi xuống trong cái giai đoạn mà em không gặp chồng chưa cưới 1 năm 6 tháng. Đừng có phát năng lượng lên vũ trụ đáp lại bây giờ nha. Nha. Ước thấy hả chị? The universe will be on your side. Nhưng mà câu chuyện này giống em lắm chị. Em cứ tưởng ủa em bị đa nhân cách em viết hồi nào vậy ta? Em đọc cho chị nghe nha. Chị Trinh ơi, em là một cô gái 25 tuổi. Em yêu một anh hơn em 8 tuổi chị ạ. Không, em thì em 33, yêu một anh nhỏ hơn 2 tuổi. Tụi em làm chung công ty với nhau. Nhưng đến khi nghỉ làm rồi thì tụi em mới hỏi chuyện. Ban đầu chỉ là những câu thăm hỏi này kia thôi. Sau đó thì ảnh nhận em làm học trò của anh. Vì lúc ở công ty cũ thì anh là người training cho em. Vậy là mối quan hệ thầy trò bắt đầu. Tụi em vẫn nghĩ sẽ chẳng có gì cả, chỉ là thầy trò quan tâm nhau thôi. Nhưng rồi những cuộc gọi FaceTime, những dòng tin nhắn và những buổi tối đi ăn chung làm em bắt đầu có cảm tình và rung động với ảnh. Cảm giác khi ở bên anh em cảm thấy rất là an toàn và ấm áp vậy ạ. Và rồi em yêu anh lúc nào cũng hay. Vì là một người có cá tính mạnh nên em đã thổ lộ với ảnh là em thích anh. Nhưng ảnh lúng túng, ảnh nói với em là không được, thầy sắp có vợ rồi, cho đừng có như vậy. Nhưng em vẫn cứ yêu, mặc dù biết là không thể. Có một ngày anh ấy rủ em đi xem nhà hàng tiệc cưới và còn cả studio chụp hình cưới. Em rất là tò mò hỏi xem vợ anh ấy đâu, sao hai người không cùng làm những việc đó. Thì ảnh nói là vợ anh ấy không đi được và cô ấy bảo mọi thứ ảnh chọn thì cô ấy đều thích. Lúc này em nghĩ hai người này điên rồi. Tại sao có chuyện trọng đại như vậy mà không có cùng nhau giải quyết? Sao mà nghĩ đơn giản vậy? Và em đã nghĩ mối quan hệ của hai người này có vấn đề rồi. Lúc này quyết tâm theo đuổi anh chàng càng tăng lên trong em. Và đáng lẽ tháng 8 vừa rồi ảnh cưới, nhưng vì Covid nên ảnh hoãn lại. Vợ sắp cưới của ảnh không về Việt Nam được. Cái này mới giống em nè. Và rồi em có suy nghĩ là ước gì dịch hoài thì em sẽ được ở bên cạnh anh lâu hơn. Em có ích kỷ quá không chị? Mặc dù biết là không thể, nhưng vì anh ấy và chị ấy yêu xa một thời gian rồi và họ không thể gặp nhau gần 3 năm. Mọi thứ đều là nhắn tin và gọi điện thoại với nhau. Nên có lẽ vì vậy mà anh cũng đã yêu em lúc nào không hay chị ạ. Tụi em cứ thế hẹn hò yêu nhau. Nhưng khi chỉ có hai đứa thì hạnh phúc lắm. Cho đến khi ra ngoài cuộc sống nhiều thứ xảy ra thì lại thấy mình thật đáng thương. Tại sao lại chọn một mối quan hệ không tên như vậy? Đã nhiều lần em hỏi anh ơi, hay là mình dừng nha, em cảm thấy mình ích kỷ và có lỗi trong mối quan hệ này. Trong khi đó anh cũng đồng ý mọi thứ và tụi em im lặng 3 ngày, 1 tuần. Và vì nhớ không chịu được nên lại quay lại nói chuyện với nhau.
tụi em như vậy gần 1 năm. Và em cảm thấy mình nên dứt khoát là em và cô ấy thì anh chỉ được chọn một thôi, không thể có cả hai. Nhưng em sợ lắm chị ạ. Em sợ mất anh, nhưng em sợ cảm giác nghĩ ngợi lung tung rằng người ấy còn là của người khác nữa chị ạ. Chị giúp em với, nên làm gì bây giờ? Họ đã ra mắt gia đình hai bên và đang đợi để làm đám hỏi đám cưới. Còn em? Chấm hỏi. Wow, nếu mà có một cô gái viết thư thẳng cho em như vậy, nói là chị ơi nãy giờ em nói như vậy, thật ra em đang nói về anh Khoa với chị đó, thì biết em phải giải quyết như thế nào nhờ? Từ góc độ chị nhìn vào nhé, anh bạn này anh đang có cho mình một cái tiệc độc thân kéo dài. Liệu em có yên tâm để cho Khoa có một cái tiệc độc thân không ạ? Em biết là trong tiệc độc thân thì các anh bạn sẽ có các cô gái nè, sẽ sống tung hê một đêm cuối cùng trước khi thuộc về một phụ nữ. Khoa có nói điều này với em về một buổi tiệc độc thân ở Barcelona. Tại vì khi tụi em cùng đến Barcelona thì anh Khoa nói là đây, cái chỗ này, cái club này, tụi anh đã bàn với nhau rồi. Chính thằng tụi anh sẽ đi qua Barcelona là một buổi tiệc độc thân tưng bừng hoa lá. Em không biết là trong cái tưng bừng hoa lá đó thì các bạn muốn nói về cái hình dung gì? Một khi mà mình đã cho người ta, cho phép người ta được tận hưởng cái tuổi thanh niên của người ta, có nghĩa là mình đừng hình dung ra bất cứ một giới hạn nào. Anything goes. Trong cùng một lúc đó, em cũng đang tận hưởng những ngày quý báu cuối cùng của một cô gái độc thân. Nhưng em không có ngủ với trai trẻ. Đó là chọn lựa của em. Chị sẽ không đứng về phía em để nói câu chuyện này. Dạ. Tại vì cô bạn của mình đây là không phải là cái cô bạn được hứa hôn, mà cô bạn đang chọt vô. Hai người kia hình như đã đính hôn rồi đúng không? Đã gặp đính gia hôn đình thôi chứ rồi. chưa đám hỏi, cũng chả có đám cưới. Thì theo pháp luật vẫn là những cái tờ giấy trắng chưa có ký tên hả? Thị trường cạnh tranh tự do baby à. Chị căm ghét nó, chị căm ghét cái cơn dịch đó, chị ghét nó. Nhưng mình vẫn phải thừa nhận rằng là nó là một cái cớ cho rất nhiều điều, và mình có thể biến chuyển nó thành điều tốt hay điều xấu. Ví dụ như là đối với trường hợp của em, khi mà những cái dự định về hôn nhân nó bị gián đoạn trở lại, cái trứng phải đi đông lạnh. Mọi thứ phải save up, mà mình không biết ngày mai là như thế nào. Thì ở cái cương vị là người hôn thê thì mình như vậy rồi. Nhưng mà ở cái cương vị của cái cô gái này là góc độ thú vị. Cơn dịch có qua hay không đi chăng nữa thì nó đang ở đây để cho anh ấy reconsider, tái xác định lại cho mình thêm một lần nữa. Chúng ta đều xứng đáng có thêm một cơ hội. Cô dâu thì không ở gần, không biết là họ đã yêu nhau xa như vậy được bao nhiêu lâu. Nhưng mà những cái chăm sóc tiệm cận mà một người yêu cần ở một người yêu, anh ấy không có. Trong cùng một lúc đó thì cô bạn tội nghiệp của mình xuất hiện, phủ lấp tất cả mọi thứ cho anh ấy. Và thật sự nhé, chị ngửi trong lá thư này mùi trăng hoa của người đàn ông. Thầy trò cái đầu bà nội tôi, thầy trò cái nịt, thầy trò cái nịt, ăn tối ăn đồ. Sorry bạn trai hả? Không biết cái trò chơi của bạn khổ nhục kế rằng anh bơ vơ lắm, anh đơn độc đi tìm cái sảnh để làm lễ cưới thế này thế kia. Rủ ai không rủ, rủ một con bánh bèo vừa mới chủ động thổ lộ tình cảm với mình. Hey, bạn trai bạn đang tính chơi trò chơi gì ở đây? Chị nói mới phát hiện ha. Rủ anh bạn đồng nghiệp được mà. Wow. Rồi đừng có mà biện bạch là tại vì em là phụ nữ thì em sẽ có khiếu thẩm mỹ, em sẽ biết vợ anh thích gì. Hello, em sẽ biết vợ anh thích gì, em cũng thích những thứ vợ anh thích, điển hình là anh thật là cao tay. Chả việc gì phải cao tay cả. Chị thấy anh chàng này không cao tay, cô bạn mình mềm lòng thôi. Mấy em gái ơi, muối ngon á thì bao giờ cũng đã có người ngắm nghé trước. Bạn đang không có sai, bạn cũng đang không ích kỷ. Bạn chưa gặp mặt người vợ hứa hôn của anh ấy, bạn không biết cái người con gái đó là ai. Bạn đi giữa đường đời và bạn va phải anh ấy. Bạn có quyền phải lòng, bạn có quyền yêu những không gian gần gũi mà anh ấy tạo ra, những sự chăm sóc, video call. Nếu chị đã hứa hôn với một ai đó và hoặc là chị đang yêu một ai đó mà người ta video call với một cô gái như thể là không gặp không chịu được á, thì cái đó được xem là tín hiệu. Bạn có thể là người đầu tiên tỏ tình, nhưng người con trai đã phát ra cái tín hiệu. Chị không muốn nhận định bạn gái của mình đang đúng hay là sai cả. Chỉ là quyết gì đây?
đang nhìn gặp cô gái kia, không thấy gia đình người ta, không có một đám cưới tưng bừng nào nổ ra, bạn không có thể nào có được cảm giác là mình đang sai, trong khi anh ấy vẫn tiếp tục rất dịu dàng và rất cần sự chăm sóc của bạn. Nếu để khuyên cô bạn gái này, mong rằng là khán giả sẽ không ném đá Miu chứ. Chiến đi. Rất có thể anh đã tìm phải sai người. Có thể Trinh sẽ không vui khi chị nói điều này. Nó sẽ làm cho em cảm thấy bất an. Nếu có một cô gái nào ở tít một cái chân trời nào đó cũng đang và đang tiếp cận Khoa gần gũi hơn, và tự nhiên đáp ứng tất cả mọi nhu cầu về tâm hồn. Bây giờ mình thể xác mình dẹp qua một bên, chuyện nó nhỏ thôi. Về tâm lý, nó giống như một cái tiệc độc thân kéo dài của các chàng trai. Và trong cái tiệc độc thân đó không chỉ có một cô gái được thuê đến để múa thoát y, để thỏa đáp cái nhu cầu về sex tự do trước hôn nhân, mà thỏa đáp nhu cầu về tâm hồn. Chị thì chị nghĩ rằng là anh bạn này đang rảnh quá và không có người ở bên cạnh thôi. Nhưng mà mình không có thể xét đoán chỉ qua một chiều của câu chuyện. Ok, cửa mở đó, bạn tự do đó. Nhưng cái ngày mà bạn thấy rằng là anh chàng ta cancel, hồi hôn và hủy hôn lễ với người con gái kia, khoan vội mừng, khoan vội cho đó là một hy sinh lớn anh đã làm ra vì tình yêu dành cho mình. Tại vì tình yêu đó đã có vấn đề từ trước khi bạn gặp anh ta rồi. Không phải bạn thì cũng là một ai khác. Và xui hơn nữa, cái ngày mà bạn gái trong thư này được anh ấy trao cho một cái nhẫn đính hôn, khoan nhảy nhót, khoan ăn mừng, bạn rất có thể đang là nạn nhân kế tiếp. Cuộc chơi thì muốn chơi thì cứ chơi thôi, bạn đang không sai. Họ chưa phải là vợ chồng, bạn đang không có sai. Nhưng mà sáng suốt nhìn vào, và nếu vẫn muốn chơi, chấp nhận rủi ro có thể xảy ra, quan sát cho thật kỹ đối phương. Đối phương mình là loại nào? Mình có ngửi thấy mùi trăng hoa ở đây hay không? Đây là tập quán sinh hoạt của anh ấy. Ngoài mình ra anh ấy có bao nhiêu cô học trò? Nếu anh ấy tài ba trong công sở như vậy, giỏi giang về nghề, chắc là cũng bảnh trai, lại có thói quen là mời học trò đi ăn tối thì ok. Bạn xem lại mức độ an toàn của bạn đi. Bạn có vẻ có cảm giác an toàn quá dễ, làm sao bạn có thể viết cho Trinh rằng là ở bên cạnh anh ấy em cảm thấy an toàn. Chị sẽ không bao giờ có thể đi ăn tối với một người con trai đã đính hôn với một người con gái khác mà đi ăn tối riêng với chị mà chị có thể cảm thấy an toàn cả. Hello. Cảm giác an toàn đó có lẽ của bạn nó đến một cách quá dễ qua từ một số sự chăm sóc. Và thường các cô gái mình khi mà mình đi tìm một cái male, alpha male hoặc là father figure, là hình ảnh của người cha hoặc của người anh, một sự bảo bọc, một sự dạy bảo, mà mình lại gặp ngay cái người mình gọi là master, tức là mình rất là tin, mình rất là ngưỡng mộ, thì nghiễm nhiên bạn có cảm giác an toàn. Và điều này không có nghĩa là cảm giác an toàn này đến từ nhân cách của anh ấy. So, tỉnh táo coi lại. Chúng ta điên cuồng đi săn sự an toàn ngoài kia, chớ có bao giờ săn sự an toàn từ một người đàn ông đang tước sự an toàn của một cô gái. Anh ấy đang cho bạn sự an toàn, nhưng anh ấy đang cho vợ chưa cưới của anh ấy một sự bất an cực kỳ lớn. Bạn có còn thấy an toàn hay không? Wow. Em nói điều không liên quan lá thư một chút xíu. Là gần đây Gen Z rất là mê cuồng Nano. Là một kẻ vĩnh sinh, một thiên thần đen, tận diệt cái ác bằng cách hóa thân thành cái ác, kích cho cái ác lên cao nhất bởi những đứa lương thiện nhất. Và chị rất giống má của Nano. Đã. Có nghĩa là chị còn ác hơn cả Nano nữa. Chị là cái người đã sinh ra và đã training và đã tiêm nhiễm vào đầu Nano là con hãy đi giết hết những kẻ tưởng rằng mình rất thánh thiện nhưng thật ra chính là những người ác nhất. Nani, đúng. Và chị biết cái hay của Nano là không có lưu luyến, không có tha thứ. Đây là phim kinh dị học đường được yêu thích nhất hiện tại trên Netflix. Và Gen Z vô cùng ủng hộ khi mà kẻ yếu quay trở lại và tận diệt hết tất cả cái ác. Ồ Nani ơi, chị có nghĩ là cô gái đến từ hư vô này á,
Thật ra cũng chính là một phương pháp cuối cùng quote lại một câu cho lá thư này và cho cái series phim và cho cả cái tâm tưởng của các bạn trẻ bây giờ. Mỗi người đều chỉ là những người ích kỷ thôi, và họ đang cố gắng đội lốt thành những nhân dạng khác nhau không? Chưa xem phim, chưa thể nói. Ích kỷ là thuộc tính của mình, và đừng khoan vội gọi nó là tiêu cực hay là tín hiệu của quỷ dữ bên trong mình. Không sao cả. Bên trong anh chàng này cũng có sự ích kỷ. Là tôi không cần biết một người con gái xa tôi đang héo hon vì cái đại dịch này như thế nào, mà tôi lại đi nuôi nấng hạnh phúc và sự kỳ vọng đến vô vọng cho một cô gái khác. Anh ấy cũng đang ích kỷ. Và nếu một ngày nào đó cô vợ hứa hôn biết được, chúng ta sẽ được nhìn thấy con quỷ dữ ích kỷ bên trong cô ấy. Tất cả chúng ta đều có cái đó, và không việc gì đấu tranh chống lại nó, mà chỉ cẩn trọng khi chơi với cái thói ích kỷ của mình. Nó là một con dao, nó sẽ chém đứt tay bạn. Khi bạn ích kỷ với những gì thuộc về mình, có thể bạn có quyền. Nhưng khi bạn ích kỷ để tham đoạt thứ đáng lẽ thuộc về người khác, thì cẩn trọng, anh này không phải là một thứ hoặc là một đồ vật. Take risk, chấp nhận rủi ro thì chơi. Còn chỉ mong cầu an toàn thì tránh xa ông thầy nghề này ra. Wow, có lẽ là Trinh và chị Miu vừa có một đoạn hội thoại mà có thể không có xoa dịu bạn cho lắm, nhưng đồng thời đây cũng chính là những lời sâu thẳm nhất để mong rằng bạn có thể sớm lấy lại được sự bình tĩnh với một cái góc nhìn nó khách quan hơn. Đây không phải vấn đề về đạo đức hay cộng đồng nữa, đây là vấn đề về những hiểm nguy đang được nuôi nấng bên trong bạn. Cảm ơn bạn đã viết thư về cho chương trình, và hy vọng bạn cũng sẽ có được những cái quyết định đúng đắn nhất để không có hối hận về sau. Còn em thì em sẽ tặng cho Nani, má của Nano. Chị sống bằng nến thơm, chị sống bằng ánh sáng của nến mà. Nhưng mà cà rồng quá chị ha. Khoan đã, còn bạn gái ơi, mọi chuyện chưa đến nỗi quá tệ. Cái ngày mà cô ấy về và trong đám cưới của anh ấy, cái ngày đó thì chắc là lửa tình trong bạn cũng đã nguội rồi. Nếu mà bạn đủ kiên nhẫn và thận trọng trong cuộc chơi này, thì bạn có thể cứ ở bên cạnh người đó, vay mượn một chút xíu hơi ấm khi còn có thể, khi chưa sai. Đến ngày họ thuộc về nhau, bạn sẽ thấy nhẹ nhõm. Tin Miu đi, bạn sẽ thấy nhẹ nhõm, thở phào, chúc phúc cho người ta. Và hãy hài lòng là đối với cái người mà mình ngưỡng mộ như vậy, mình đã là có thể là kỷ niệm độc thân cuối cùng của anh ấy. Chị nghĩ rằng nếu bạn đang đi tìm sự an toàn thì sự an bằng là quan trọng hơn hết. Bạn sẽ tìm thấy trước hết là sự an bằng trong đám cưới của anh ấy. Bạn sẽ mừng là mình đã chưa làm gì sai. Còn cái ngày mà bạn đấu tranh cho bằng được để lồng vào ngón tay của bạn chiếc nhẫn đính hôn của anh ấy được cướp giật từ một cô gái khác, sự an bằng và an toàn của bạn vĩnh viễn sẽ bị kết liễu. Bạn sẽ vĩnh viễn sống trong ngờ ngại. Vậy thì cứ nếu anh ấy là một kẻ trăng hoa, nhưng mà tạm thời anh ấy đang khiến cho bạn vui, thì vui thêm chút xíu nữa đi. Nhưng hãy để cho người ta đi trọn con đường trăng hoa đó. Đó không phải con đường bạn chọn. Nếu mà em mất cái nhẫn kim cương này, chắc là em sẽ được thay thế bằng cái nhẫn khác có cái hộp bự hơn. Yeah! Còn bây giờ mình sẽ mở quà đi. Mình mở quà đi. Có New York, có Paris, có Dubai, có Sài Gòn. Em để xem chị sẽ có nhận được ngẫu nhiên hộp nào nhé. Lô tô ra London. Và để xem London. ôi trời ơi, mùi của xạ hương và đậu thôi mà làm chị khủng khiếp vậy đó hả? Đến hai London. Hồ tiêu rồi xạ hương rồi đậu. Classy, rất là classy. Ngay cả đối với mùa hè ở một xứ nhiệt đới như thế này thì một cái gì đó nó rất là chị cảm thấy là nó thiên về gỗ với lại gia vị hơn. Không? Sốc nổi và kích thích. Tốt hơn hết là những chàng trai đã đính hôn thì không nên thắp cái này khi mà ăn tối riêng với một cô học trò nào đó nha. Cái này kích thích lắm, cái này kích thích lắm. Chị đang được chứ không chạy đó. Đúng rồi. Cha. Chị làm như đây là mùi của lan tây vậy đó, gợi tình vậy đó. Thôi Gợi tình hơn lan tây á. Em vừa mới gợi sốc thêm một nổi miếng lắm. nữa hả? Nó sốc nổi lắm. Ôi thôi. Cũng là mùi của đàn ông, nhưng mà không phải là đàn ông gồ ghề, da dầu đầu có gầu đâu nha. Đàn ông kiểu cách ấy. Thôi nào Nani.
Và cái câu chuyện này thì em nghĩ là nếu mà chuyển ra một cái bài hát chắc thú vị lắm nha. Thường thì mấy cái bài hát xưa chắc chắn cũng sẽ có những cái như kiểu mãi mãi anh là người đến sau, người đứng bên lề, rồi như kiểu là người thứ ba, suốt đời anh vẫn mãi là người đến sau nên định ôm trọn một mối tình câm. Nghe có vẻ cao thượng nhỉ? Thế hả? Thế chị hát bài gì? Nãy giờ mình đã nói cho cô bạn của Dạ. mình nhiều rồi. Bây giờ nếu mà chọn một bài, chị có thể đúng ra là cái bài này được viết nên bởi một người đàn ông rất là đào hoa, bác sĩ Trần Thiện Thanh. Wow. Nhưng mà sẽ mạn phép thất lễ với lại tác giả Trần Thiện Thanh. Miu sẽ đổi cái đại từ nhân xưng một chút để cuối cùng thì nãy giờ nói cho mấy cô gái thứ ba, thì bây giờ xin đứng ở góc độ của người vợ, người bạn đời, và thà là tôi buồn, tôi độc thân và tôi buồn chung thân còn hơn là đi tiếp con đường mạo hiểm nữa. Con đường buồn chung thân, tác giả Trần Thiện Thanh. Dừng ở gần ngã ba, một mình với ta. Anh ơi cho em về con đường buồn hôm qua. Dừng ở gần ngõ hoa, hoa hôn trắng ngọt ngào. Anh ơi thôi xin chừa con đường tình trăng hoa. Thà đừng gặp lại nhau để thương tiếc thêm dài lâu. Cất dấu ở dĩ vãng trọn thắm thiết mối tình sâu. Thà mình tưởng từ lâu người im tiếng đáy mộ sầu. Ôi tình đẹp biết bao. Cứ ngỡ tình trăm năm nên tình chẳng thiết giận hờn. Cứ ngỡ tình xa xăm nên tình chẳng biết phiền buồn. Một cơn giông giữa đời, một cơn mưa lắm lời, thuyền tình đã vút trôi. Dừng ở đầu ngã ba, một mình với ta. Anh ơi em rất cảm ơn tình thừa anh cho. Và lần này nữa thôi anh ơi xin từ giã. Thôi thôi cho em chọn con đường buồn chung thân. Hay thế này, chị đừng về nhà nữa. Trời ơi, để trái tim anh ấy đấy em trông. Xuân thu hạ rồi đông đi qua cửa. Năm tháng qua ai rồi cũng thay lòng. gái nghe nè, em thấy đó, không có ai tranh ai hết, chỉ rằng ta có mặc kịp hay không. Em thấy đấy, yêu là không hồi kết. Chị sẽ buông người chị nghĩ là chồng. Người có hứa cũng không qua năm tháng, lửa thời gian đã thiêu rụi ít nhiều. Ta chỉ cố vì những điều xứng đáng, và chẳng ai giữ lại mớ cơm thiêu. Dừng ở đầu ngã ba, cuộc tình nào cũng qua. Em ơi xin đi chọn con đường buồn hôm qua. Dừng ở gần ngõ hoa, hoa hôn trắng ngọt ngào.
ơi, anh nên chừa con đường tình trăng hoa. Thà đừng gặp lại nhau để thương tiếc thêm dài lâu, cất giấu ở dĩ vãng trọn thắm thiết mối tình sâu. Thà mình tưởng từ lâu người im kín đáy mộ sầu, ôi tình đẹp biết bao. Cứ ngỡ tình trăm năm nên tình chẳng thiết phiền buồn, cứ ngỡ tình xa xăm nên tình chẳng thiết giận hờn. Một cơn giông giữa đời, vài cơn mưa lắm lời thuyền, tình đã vút trôi. Bye bye. Dừng ở đầu ngã ba, một mình với ta. Anh ơi, em rất cảm ơn tình thương anh cho. Và lần này nữa thôi anh ơi, xin từ giã. Em đi cho anh chọn con đường tình trăng hoa. Và em đi cho anh chọn một con đường buồn chung thân. Yeah.